xem này. Phỏng vấn mấy hôm rồi vứt ở đây này. Ra đây xem. Vứt đây. Không lên à anh? Một lên lâu lắm rồi. Rửa của anh nhé. Nó hỏng cái gì? Rồi, nào xong em sẽ gọi.
Máy của anh được chưa em ơi? Được rồi đấy anh ạ. Để em mất cái này một lúc nữa là xong rồi. Được chưa? Anh thử. Thế anh chỉ đến Anh tiền em. của anh nhá. Xem nào, anh bao nhiêu tiền? Cũng không hỏng cái gì nhiều.